Chào các bạn, chủ đề ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để sửa một cái ấm siêu tốc nó bị hư cái phần công tắc này các bạn. Ở đây thường ấm siêu tốc thì nó sẽ có một cái công tắc nhiệt ở đây, khi hơi nóng ở đây sẽ tác động vào cái phần relay nhiệt ở đây các bạn, thì cái miếng cảm biến nhiệt ở đây nó sẽ đá cái công tắc các bạn. Thì mình xài một thời gian thì do cái hơi nước nó đóng vào phần công tắc này nên nó dễ làm hư phần công tắc nha các bạn. Và ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để chúng ta có thể thay thế cái công tắc nhiệt ở phần công tắc này, khá là đơn giản. Thì đầu tiên đối với những cái ấm siêu tốc loại thường như thế này, loại cơ các bạn, thì chúng ta sẽ tiến hành mở nắp. Đây, các bạn nhấn vào dỡ nắp lên và chúng ta sẽ tiến hành tháo rời cái phần nắp này. Các bạn sẽ làm như sau: chúng ta mở ngược cái nắp ra đây các bạn. Tiếp theo các bạn sẽ dùng cái vít dẹp nhỏ, chúng ta cậy nhẹ cái phần ngàm đây để cho nó tụt cái ngàm nhựa ra các bạn. Đây, như vậy thì chúng ta đã tháo được cái phần nắp ra ngoài rồi các bạn. Sau khi tháo phần nắp ra thì các bạn thấy nó sẽ có hai cái con vít ở đây các bạn, và chúng ta sẽ tiến hành mở hai con vít này ra. Rồi, sau khi tháo hai con vít ra thì các bạn sẽ xem ở phần tay cầm phía bên dưới có thêm một con vít thứ ba. Đây, chúng ta sẽ tiến hành tháo con vít này ra nè. Rồi, thì sau khi tháo xong chúng ta sẽ tiến hành tách nhẹ cái phần tay này ra các bạn. Đây, các bạn chỉ cần đẩy nhẹ đây sẽ tháo rời ra. Tiếp theo là cái phần nắp đậy, cái nắp đậy nhựa các bạn. Các bạn chỉ cần búng nhẹ thôi theo chiều này, đây là nó ra. Và cái phần công tắc nó nằm ở vị trí này các bạn. Đây, thì đây chính là cái phần công tắc. Cái công tắc này là cái công tắc nhiệt đây các bạn. Chúng ta sẽ tiến hành tháo phần công tắc này ra. Sau đó chúng ta sẽ rút hai cái dắt cắm dây này ra nha các bạn. Đây. Mình sẽ cho các bạn xem cái phần công tắc này. Đây. Thì các bạn có thể thấy đây, phần công tắc nó đã bị biến dạng các bạn. Đây, chân nó éo, và các bạn xem đây, ở vị trí này các bạn, nó nóng nó chảy này các bạn. Đó, ở bên trong cái tiếp điểm do có hơi nước nên nó sẽ tiếp xúc xấu và nó làm chảy cái phần công tắc, và cái phần tiếp xúc ở trong phần mặt vít ở trong nó đã hư các bạn. Đây, nó chảy hẳn ra đây và nó cong cái phần chân nào các bạn. Đây, thì do đó nó sẽ bị mất điện các bạn. Mặc dù chúng ta bật vẫn còn tương đối tốt nhưng mà cái tiếp điểm bên trong lúc này đã hư nè các bạn. Và các bạn sẽ thay cho mình một cái mới. Đây, các bạn sẽ thay cho mình một cái mới. Thì cái này các bạn có thể mua ở các tiệm, và mình mua cái loại này là mình thấy là nó khá tốt các bạn. Nó tốt hơn cái loại mà người ta đang gắn ở trong cái ấm này. Giá cũng tương đối các bạn. Mình mua với giá khoảng từ 10 tới 15k là đã có một cái rồi các bạn. Thì cái này mình thấy khá tốt, chữ in cũng khá sắc sảo, và chúng ta sẽ tiến hành thay. Thì các bạn cũng làm như tương tự, khi chúng ta tháo ra các bạn sẽ cắm nó thay vào. Nếu khi cắm vào mà các bạn thấy cái dây này nè nó hơi lỏng á, thì các bạn có thể dùng kềm để chúng ta bóp nhẹ lại. Đây, như cái phần này là đã chắc rồi nè bạn.
Còn phần này thì khi cắm vào bạn thấy cảm giác mà nó hơi lỏng á, chúng ta có thể dùng kềm bóp nhẹ lại để chúng ta tạo cho nó cái độ tiếp xúc nó tốt hơn nha các bạn. Đây, các bạn có thể dùng kềm các bạn bóp nhẹ thôi. Rồi, khá là chắc nha các bạn. Và chúng ta sẽ tiến hành lắp vào như cũ. Công tắc này mình mới thay vào thì khá là chắc chắn này các bạn. Rồi tiếp theo là chúng ta sẽ gắn nắp. Các bạn để ý cái phần nắp đây, nó sẽ có hai cái chân này để cho nó chịu vào đây, và hai cái ngàm này nó sẽ ngậm vào hai cái g này các bạn. Đây. Sau khi các bạn móc vào, mình làm từ từ các bạn xem đây. Sau khi các bạn móc hai cái chân này từ dưới lên và trên này là mình bấm xuống, rồi như vậy thì nó đã vào khớp rồi các bạn. Và bây giờ các bạn chỉ việc lắp lại thôi. Thì theo thứ tự thì chúng ta sẽ lắp từ trên xuống vậy các bạn. Lắp phần trên này trước. Thì để cho cái phần dây này nó không có bị vướng lắm thì các bạn có thể nhét nó vào vị trí này các bạn. Đây. Cái phần dây nó gọn. Sau đó chúng ta sẽ lắp này. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành siết ốc lại. Tiếp theo chúng ta sẽ siết ốc ở phần dưới các bạn. Đây. Và sau khi hoàn thành thì chúng ta cũng lắp cái phần nắp lại giống như quá trình hồi nãy chúng ta lắp. Chúng ta sẽ đẩy ngửa ra và chúng ta để xéo cho nó vào một cái ngàm dưới trước, và chúng ta hãy đẩy nhẹ đây các bạn. Các bạn đẩy nhẹ đây, rồi để cho nó vào cái ngàm bên trên. Đây là xong các bạn. Đây. Rồi. Đây. Thì các bạn thấy không? Nó sau đó nó đã vào khớp bình thường. Và công tắc cũng vậy, công tắc là rất là dứt khoát. Đây. Đây. Như vậy là xong các bạn. Thì cái phần công tắc này thì chỉ cần bỏ ra một chút công, chúng ta đã có thể sửa được một cái ấm siêu tốc này với giá là 10k nha các bạn. Đây các bạn thấy cái công tắc này rất là đơn giản. Đây là cái phần này là cái phần lưỡng kim các bạn. Và khi nhiệt độ mà đạt 100 độ C thì nó sẽ búng lên các bạn. Đây, nó sẽ búng lên và nó sẽ bật công tắc. Đây.
mình sẽ cho các bạn xem. Đây, nó sẽ búng lên như thế này. Đó, nó sẽ bật công tắc. Thì đây là nó cũng là chính là cái nguyên tắc để cho nó ngắt điện khi mà ấm nước đã sôi các bạn. Hơi nước nó sẽ thổi qua cái miếng luyện kim này và nó sẽ nhảy công tắc. Thì khi những cái ấm mà xài một thời gian á, nó bị hư rồi thì các bạn nên thay mới ha, và giá nó cũng khá là rẻ. Thì chúc các bạn làm sửa được một cái ấm cho gia đình của mình chỉ với giá 10k thôi nha các bạn. Thì hy vọng sẽ gặp lại các bạn ở những video sau, và mình sẽ chia sẻ cho các bạn một vài kiến thức để giúp ích trong cuộc sống hàng ngày. Thân ái chào tạm biệt các bạn.